seen and witnessed in Tacloban shows the horrific ravages of natural disasters leaving behind long-term effects. And on behalf of the government of the Socialist Republic of Vietnam, I wish to express my sincere thanks and high appreciation to the government of the Philippines for hosting this important event. This clearly shows the worldwide attention that the disaster risk reduction is attracting and the increasing importance that our two continents is attaching to it, particularly when international situations and natural disaster challenges become more unpredictable. Thưa các vị, những năm gần đây, chúng ta đã chứng kiến những thảm họa đã vượt ra khỏi khả năng ứng phó của một quốc gia hay châu lục, tác động đến mọi mặt của đời sống, ảnh hưởng nặng nề tới phát triển bền vững của mỗi quốc gia. Việt Nam nằm trong nhóm quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu toàn cầu, chịu tác động của nhiều loại thiên tai, vốn đã trở nên ngày càng cực đoan hơn trước những tác động của biến đổi khí hậu. Ladies and gentlemen, in recent years, we have witnessed natural disasters going beyond the response capacity of a country, significantly affecting all aspects of our lives, especially the sustainable development in each nation. Vietnam is among the most vulnerable countries to climate change and attacked by various types of natural disasters that tend to be more extreme and frequent. Năm 2013, Việt Nam đã hứng chịu số lượng kỷ lục với 15 cơn bão, trong đó có 3 cơn bão với cường độ mạnh trên cấp 12, kèm theo bão là mưa lũ lớn trên các lưu vực sông đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản cho nhân dân. Đặc biệt trong khu vực nông nghiệp và nông thôn, liên tiếp 2 cơn bão Uy Típ và Nari đổ vào các tỉnh miền Trung đã cướp đi sinh mạng của 44 người. Mặc dù chính quyền địa phương đã cảnh báo và di rời 64 hộ dân trên tổng số 230.000 người, khoảng 30.000 hecta cây công nghiệp, cây ăn quả đã bị thiệt hại, phá hủy nhiều công trình thủy lợi, giao thông, thông tin liên lạc. Ước tính thiệt hại kinh tế của riêng 2 cơn bão này lên tới 800 triệu USD. Bão số 15 đã gây mưa lũ lớn ở các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên, vượt mức lịch sử và làm ngập lụt trên 400.000 ngôi nhà tại các tỉnh miền Trung Việt Nam, đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản. In 2013, Vietnam suffered a record number of 15 typhoons, 3 of which were at a scale 12 and above, causing severe floods and leaving behind significant damage and losses for the people, particularly those living in rural areas. 2 typhoons, Utip and Nari, made landfall in central provinces of Vietnam, killing 44 people, destroying about 30,000 hectares of cash crops and fruit production, badly damaging public infrastructure, such as the road communications and irrigation facilities, and more than 230,000 people were evacuated. The total economic losses due to these 2 typhoons are estimated to be $800 million US. Storm, locally named number 15, with heavy rains and rivers in the south, central, and central highlands of Vietnam, hit a high record level, and more than 400,000 houses were flooded, resulting in significant devastation in central provinces of Vietnam. Nhằm tăng cường khả năng quốc gia trong quản lý và giảm nhẹ rủi ro thiên tai, bên cạnh việc đầu tư để xây dựng cơ sở hạ tầng, nâng cao năng lực cảnh báo sớm, tăng cường trang thiết bị tìm kiếm cứu nạn, thì Việt Nam đã nỗ lực tăng cường về năng lực thể chế, ứng dụng về khoa học công nghệ, đã xây dựng và tổ chức thực hiện chiến lược quốc gia phòng chống và giảm nhẹ thiên tai. Luật phòng chống thiên tai của Việt Nam đã có hiệu lực từ tháng 5 năm 2014, trong đó đã nhấn mạnh vai trò của cộng đồng trong quản lý và giảm nhẹ thiên tai, lồng ghép quản lý và giảm nhẹ thiên tai trong việc phát triển kinh tế xã hội, từng bước chủ động và ứng phó, khắc phục kịp thời những hậu quả của thiên tai gây ra. Với những nỗ lực của chính phủ Việt Nam, của nhân dân Việt Nam, cùng với sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế, nhờ đó, thiệt hại về người và tài sản thiên tai trong những năm gần đây đã được giảm đáng kể. And behind huge investments that have been made in infrastructure and capacity building in early warning systems, search and rescue equipment, Vietnam is taking a great effort to strengthen her institutional and scientific capabilities for building resilience and disaster risk mitigation. Vietnam is implementing the national strategy for national disaster and prevention and reduction until 2020. In May 2014, the law on the national disaster prevention and control takes effect and has emphasized the important role of the local communities in disaster risk management and reduction.
incorporating disaster risk reduction into socio-economic development plan so as to improve the preparedness and timely response to natural disasters. As a result of the great efforts of the government and the people of Vietnam, with the valuable support of the international community, human and property losses due to natural disaster have reduced considerably. Tuy nhiên thì thực tế từ những trận lũ lịch sử tại Bangkok năm 2011, siêu bão Hải Yến và những trận lũ lụt của miền Trung Việt Nam năm 2013 cho thấy nguy cơ về thảm họa là hoàn toàn có thể xảy ra. Bão Hải Yến sau khi tàn phá Taliban đã đi vào bờ biển Biển Đông với cường độ không hề suy giảm, và rất may cho Việt Nam khi cách Đà Nẵng, một thành phố lớn ở miền Trung Việt Nam, 200 km thì bão đã đổi hướng và đi dọc theo bờ biển. Và lúc đó tôi đang trực ở thành phố Đà Nẵng. And however, the historical floods in Bangkok in 2011 and Haiyan super typhoons in the Philippines and severe flooding in central Vietnam in 2013 showed that the natural disasters are obvious. Haiyan super typhoons, after slamming into Tacloban as a Category 5 storm, had entered the East Sea and with unchanged intensity. It was fortunate for Vietnam that eventually the typhoon made a landfall in Vietnam has redirected its path and become weakened. At that time, I was in Da Nang to have on-site give the guidance on the flood control. Do vậy, việc xây dựng một nỗ lực chung trong phạm vi quốc gia, khu vực và quốc tế đã trở nên cấp thiết. Trong khuôn khổ ASEM, việc tăng cường về quản lý rủi ro thiên tai và ứng phó với những tình trạng khẩn cấp, trong đó ưu tiên tăng cường về chia sẻ tri thức, kinh nghiệm, hỗ trợ về công nghệ về quản lý rủi ro thiên tai, việc hợp tác để xây dựng hệ thống cảnh báo sớm, cứu hộ cứu nạn, cứu trợ sau thiên tai cần được tiếp tục xác định là một trong những ưu tiên hàng đầu. And ladies and gentlemen, building a national, regional and international joint efforts become an urgent need. In the framework of ASEM cooperation, the strengthening of disaster risk management and emergency response with priorities given to knowledge and experience sharing, technical support to disaster risk management, early warning systems, rescue and relief should be considered high on agenda. Tại hội nghị này, chúng tôi cũng kêu gọi các bên sẽ nỗ lực hơn nữa trong quản lý và giảm nhẹ rủi ro thiên tai, ưu tiên trong lĩnh vực nông nghiệp, ngư nghiệp và nông thôn. Đây là lĩnh vực mà có nhiều người dân tham gia, dễ bị tổn thương nhất khi thiên tai xảy ra, hỗ trợ nông dân và ngư dân hoạt động trên biển một cách hiệu quả và thiết thực hơn. And at this conference, Vietnam calls on all the parties to continue your efforts in disaster risk management and reduction, with a more focus being given to agriculture, fisheries and rural development. Those sectors engage a large rural population who are also among the most vulnerable groups when disaster occur, and support to farmers and fishermen should also be provided in a stronger and more effective manner. Tôi tin tưởng rằng Hội nghị Manila lần này một lần nữa sẽ khẳng định những đóng góp thiết thực của ASEM đối với nỗ lực toàn cầu ứng phó với thiên tai, đặc biệt là hướng tới Hội nghị toàn thế giới về giảm nhẹ thiên tai sẽ được tổ chức tại Sendai, Nhật Bản vào 2015. And I strongly believe that the Manila conference will make a great contributions of ASEM to the global efforts to cope with the natural disasters, especially towards the World Conference on Disaster Risk Reduction to be held in Sendai, Japan next year. Thưa các vị đại biểu, thì cuối cùng chúng tôi cũng xin lưu ý các vị về tình hình đặc biệt nghiêm trọng đang diễn ra ở Biển Đông. Từ ngày 1 tháng 5 2004, Trung Quốc đã sử dụng hơn 130 tàu quân, trong đó có tàu quân sự và máy bay để bảo vệ giàn khoan đặt vào vị trí sâu hơn 80 hải lý trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, theo Công ước Liên Hợp Quốc và Luật Biển 1982. Đây là sự vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và tuyên bố ứng xử các bên ở Biển Đông, DOC, mà Trung Quốc là một bên đã tham gia ký kết. Việt Nam mong muốn hòa bình, hữu nghị và chúng tôi kiên quyết bảo vệ chủ quyền của mình bằng các biện pháp hòa bình và hữu nghị phù hợp với luật pháp quốc tế. Nhân dịp hội nghị ASEM được tổ chức lần này, chúng tôi bày tỏ lời cảm ơn sâu sắc và kêu gọi cộng đồng quốc tế tiếp tục ủng hộ những yêu cầu hợp pháp và chính đáng của Việt Nam. Ladies and gentlemen, in closing, I would like to draw your attention to a kind of man-made risk and disaster that is an extremely serious situation going on in the South China Sea. Since the 1st of May 2014, China has placed an oil rig at the location of 80 nautical miles deep into the Vietnamese exclusive economic zone as prescribed by the
1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. To safeguard the rig, China has dispatched more than 130 ships, including military vessels and planes, to the area. Such a placement is a serious violation of the international law and the Declaration on the Conduct of the Parties in the South China Sea, DOC, to which China is also a signatory. Vietnam always wants peace and friendship and has exercised utmost restraint, showed every gesture of goodwill, and we remain unwavered and resolute in defending our sovereignty by peaceful means in conformity with international law. We avail ourselves of the large ASEM conference to express our deep gratitude and to launch our urgent call on the ASEM member states and other countries in the world to continue voicing your support to the legitimate demand of Vietnam. Dạ, xin trân trọng cảm ơn các vị. And thank you very much, and I wish you the conference every success. Thank you, Vice Minister Hoang Văn. For our next speaker, may we call on the Honorable Mario Montejo, Secretary, Department of Science and Technology, to talk about science technology. Thank you. Senator Lauren Ligarda, fellow cabinet members, excellencies, distinguished guests, delegates, ladies and gentlemen, good noon. Allow me first to congratulate ASEM, the organizer of this conference, on this timely topic, disaster risk reduction management and climate change adaptation. Over the last decade, the world